Rồi nó có những thuật toán mã hóa thay thế, thì nó có thuật toán siêu ha. Thuật toán siêu nó là Software Optimized Engine Algorithm. Thì thuật toán này nó ra đời năm 1977, nó là thuật toán mã hóa đối xứng. Độ dài của nó là 160 bit, có nghĩa là 2 mũ 160 á, không bạn? Và toán này thì nói chung người ta chưa có tính toán được cái thời gian giải mã là bao nhiêu, do đó người ta chưa có một thông số để mình so sánh chỗ này. Còn đối với những cái thuật toán khác như là RC2, RC4, RC6 thì đây là cái thời gian ra đời của nó nè ha, và đây là cái độ dài của nó. Rồi nó có một số cái thuật toán trao đổi khóa nữa, đó là DH. Thì đối với thuật toán DH á, nó ra đời khoảng năm 1976, nó là thuật toán mã hóa bất đối xứng. Và đối với thuật toán mã hóa bất đối xứng này, cái không gian khóa của nó, cái key size á, cái kích cỡ của cái khóa nó lên tới là mấy 4096 bit. Nhưng mà thường thì người ta vẫn xài là 2048. Vì mình làm cao quá thì nó sẽ bị chạy chậm không bạn? Thực tế 2048 là mã hóa đã cùng rồi, nó chỉ lên tới như đây không bạn? Thực tế mình lên cao thì rất là khó, nhưng mà lúc đó cái thời gian giải nó sẽ chậm lại, thì có thể làm chương trình mình chạy chậm. Do thường người ta cũng lấy cái mức độ trung bình thôi, tức là cỡ này là cũng là đã mệt rồi không bạn? Thường người ta vẫn chọn con số là 2048, nhưng mà nó vẫn có thể lên tới 4096 bit nha. Thời gian này là không biết luôn bạn, không có con số chính xác để làm sao để giải mã ra được cái thời gian này luôn ha, phải không? Mấy cái thuật toán này nó còn cho mình biết là bao nhiêu năm không, còn thuật toán này là với 4006, chỗ này là không biết. Rồi vậy với thuật toán DH thì nó làm rất là phức tạp bạn. Ví dụ Alice muốn gửi dữ liệu cho Bob không bạn? Alice muốn truyền một cái con số là 523 với một cái series là 66 không bạn? Thì lúc giờ nó sẽ tạo ra một cái tính là nó lấy là 5 mũ 6 không bạn? 5 mũ 6 mod cho 23. Mod là gì? Lấy phần dư không bạn? Tức là về thuật toán DH là nó sẽ làm vậy ha, nó lấy là 5 nó mũ 6, nó mod cho 23 thì ra 8, rồi nó mới truyền cái 8 này cho ai? Cho thằng Bob này không bạn? Vậy bên đây là thằng Bob này nó cũng 523, nhưng mà đây là series key nó là 15 không bạn? Rồi bên đây truyền 8 qua, cái thằng bên đây truyền 8 qua, thì thằng Bob này nè, nó muốn giải được thì nó phải lấy 8 nó mũ cho mấy bạn? 15 nó mod 23 thì nó ra bằng 2. Vì series key của thằng Bob là nhiêu? 15 không bạn? Rồi còn thằng Bob này nó sẽ lấy là 5 mũ 15 nó mod 23 bằng 19. Còn cái thằng Alice bên đây nó lấy là 19 mũ 6 nó mod 23 bằng 2. Thì làm sao hai cái giá trị này mà nó bằng nhau nè, hai giá trị này mà nó bằng nhau là lúc đó là dữ liệu của thằng Alice này gửi qua cho Bob là xác định là nó chính xác ha. Đó, thuật toán bạn thấy nó phức tạp không bạn? Đó là thuật toán DH á. Public key mình gọi là gì bạn? Nó gọi là mã công khai ha. Rồi giờ mình sẽ tìm hiểu về cái public key này nó dùng để làm gì, và cái chữ ký số là gì. Mình có nghe nói chữ ký số chưa bạn? Chữ ký điện tử á, có nghe nói chưa? Bây giờ cái chữ ký điện tử này nó xác định cái danh tính của cái người ký cái chữ ký đó không bạn? Và có bị thay đổi được không? Không có giả mạo được cái gì. Và cái này ứng dụng rất là nhiều trong cái việc ký giấy tờ mà thông qua mạng không bạn? Làm sao biết là cái giấy tờ đó là chữ ký đó là chính xác, không giả ha. Bây giờ người ta sẽ ứng dụng cái kỹ thuật mã học vào trong cái chữ ký điện tử ha. Rồi mình học về cái khóa công khai PKI ha. Rồi mã hóa đối xứng và bất đối xứng. Mã hóa đối xứng, đây là dữ liệu plain text của mình qua một cái khóa bí mật, phải không bạn? Mình dùng một cái hàm để mình encrypt cái dữ liệu plain text này kèm một cái key bí mật vô thì nó ra được cái ciphertext không bạn? Ciphertext là một cái văn bản được mã hóa mà mình đọc không được thôi. Chẳng qua văn bản gốc này nó mã thành văn bản này mình đọc không được thôi. Rồi vậy muốn giải mã được thì mình sẽ viết một cái hàm mình decrypt lại, nhưng mà mình phải nhét đúng cái key bí mật này vô. Tức là mình mã bằng key nào mình sẽ dùng key đó mình giải không bạn? Thì nó sẽ ra được cái dữ liệu ban đầu lại. Nếu mình có một dữ liệu B, mình dùng cái phương thức encrypt, mình mã hóa dữ liệu B với một cái khóa K thì mình sẽ ra được dữ liệu C, phải không bạn? Vậy C này chính là ciphertext phải không? Vậy giờ muốn giải mã cái C này thì sao bạn? Muốn giải mã cái C này thì mình sẽ viết một cái hàm decrypt cái dữ liệu đã mã hóa này, và bây giờ mình dùng lại cái key K này thì mình ra lại được dữ liệu B ban đầu. Vậy đối với cái kỹ thuật mã hóa đối xứng này thì cái ưu điểm của nó là mã hóa nhanh. Đối với toán này tại sao nó mã hóa nhanh? Vì nó dùng cùng một key, phải không bạn? Một key mã và một key giải là giống nhau, do đó cái việc mã với giải là cùng một key mà, do đó là nó mã hóa nhanh. Nhưng mà khuyết điểm là gì? Khuyết điểm là bạn phải chuyển key cho thằng này thì nó mới giải được vậy. Vậy trong lúc thời gian bạn chuyển cái key này qua đây thì có thể là giữa đường thằng hacker nó cướp được cái key này. Vậy có thể là nó sẽ biết được cái key này để nó giải mã là dữ liệu của mình vậy.
do dùng chung một key để mã và giải, do đó cái việc mã hóa và giải mã rất là nhanh cùng một key, nhưng mà nguy hiểm cho cái lúc truyền key. Thì nếu mà lúc truyền key mà nó cướp được cái key của mình, coi nó nghe lén được cái key của mình, thì có khả năng nó dùng cái key để nó giải lại được. Rồi do đó thực toán này á là mã hóa nhanh, nhưng mà bị khuyết điểm là nếu mà bị lấy key thì sao bạn? Thì có khả năng là bị sao? Bị mất dữ liệu gì. Đối với mã bắt đối xứng thì đây là len test, mình dùng một cái hàm encryption để mình mã hóa, mình nhét một cái khóa công khai vô, public key vô, thì nó ra gì bạn? Nó ra cipher test. Muốn giải mã được thì mình viết một cái hàm digit mình giải mã, nhưng mình dùng một cái secret key. Thì cái secret key này nó khác với cái public key nha. Cái key này là dùng để giải mã, cái secret key người ta còn gọi là private key, và cái key này là cái key bí mật. Thường cái key này sau này mình có công bố ra ngoài không bạn? Không, cái key này là công bố ra ngoài được nha, key này key công khai, còn key này là key bí mật, chỉ dùng để giải mã, thường mình không có share key này ra. Vậy nếu mình có cái key này mình giải lại thì nó sẽ ra được dữ liệu ban đầu. Thì đối với mã hóa bắt đối xứng thì key mã và key giải là sao? Là khác nhau không? Vậy là những cái con group mã hóa dữ liệu là nó xài thực toán nào bạn? Nó xài bắt đối xứng, tức là dữ liệu của bạn á, nó sẽ lấy cái public key này nè, nó nhét vô cái file. Khi bạn chạy cái file lên cái là máy của bạn bị gì? Bị cái key này nạp vô và bị mã hóa toàn bộ dữ liệu. Bạn muốn giải lại được thì phải sao? Bạn phải xin cái secret key này vậy, tức là bạn phải gửi tiền chuộc cho nó thì nó phải cho bạn secret key này để bạn nạp vô. Còn nếu nó không gửi bạn secret key thì bạn có giải được không? Không. Mà cái thực toán này nãy mình nói rồi, nó mã hóa như bit bạn, tới 4096 bit là giải nổi không? Mới có 256 nãy mình thấy là nó đã kinh khủng rồi, 4096 bit làm sao giải nổi, phải không bạn? Do nếu mà nó không gửi key, nếu bạn không trả tiền chuộc thì nó không gửi key cho bạn đâu. Do đó là kiểu như là dữ liệu mất, không có giải được ha. Rồi vậy đối với cái thực toán mã hóa bắt đối xứng thì mình có một cái dữ liệu B, mình sẽ viết một cái hàm ngzip, mình mã hóa kèm theo cái key bí mật là K1 là public key ha, thì mình sẽ ra được cái cipher test. Cipher test là dữ liệu đã mã hóa. Muốn giải mã lại được cái dữ liệu mã hóa C này, mình sẽ viết một cái hàm digit và mình dùng cái private key để mình giải mã lại thì nó ra được cái dữ liệu B ban đầu. Vậy đối với cái kỹ thuật mã hóa bắt đối xứng sẽ dùng hai key khác nhau, một key để mã, một key để gì bạn? Để giải. Vậy giờ á, A muốn mã hóa dữ liệu với B, vậy ai sẽ là người phát sinh key bạn? B sẽ là người phát sinh, tức là B sẽ tạo ra một cặp key nha. Key này khi tạo là nó tạo ra một cặp luôn nha, chứ không có tạo lẻ lẻ từng key nha. Khi bạn tạo ra là nó ra một cặp luôn. Rồi vậy là B sẽ gửi key 1 về cho ai bạn? Cho A, hoặc là A lên xin key 1 của B cái gì? Phải không? Vậy là giờ sau khi mình có key 1 của thằng B rồi, mình sẽ viết một hàm ngzip, mình lấy cái key 1 của B đưa mình mã hóa dữ liệu B của mình thành ra C. Rồi mình truyền C về cho B phải không bạn? Vậy cái C này truyền đi, có sợ thằng khác bắt không bạn? Có bắt cũng đâu được, vì nó đâu có key 2 đâu nó giải. Phải không? Rồi do đó là cái thằng B này nó muốn giải được thì nó viết một cái hàm digit, nó giải lại cái dữ liệu cipher test này với cái key 2 của nó, do key này nó tạo ra mà. Vậy là nó sẽ giải ra được dữ liệu B ban đầu của cái thằng bên đây gửi qua, của thằng A gửi qua. Thì thực toán này an toàn không bạn? Vậy thực toán này nó chống được cái gì? Đúng rồi, chống được cái việc bắt cái key lúc truyền không bạn? Tại key nó giữ mà, phải không? Rồi do đó thực toán này giờ rất là an toàn ha. Rồi vậy là đối với thực toán mã hóa asymmetric là thực toán mã hóa bắt đối xứng thì nó sử dụng hai key nha, một key để mã và một key để giải. Hai key này là khác nhau không bạn? Và những cái giao thức nào mà mình thường dùng cái thực toán này? Một cái mà mình thường dùng nhất đó là gì bạn? Ở đó gì? Ở hát là mình đang dùng thực toán này nè, phải không? Rồi ngoài ra nó có những thực toán như là internet key exchange, IKEA hay là secure shop layer. Secure layer là những cái giao thức mà mình chạy trên web á, HTTPS đó. Thì HTTPS mà trên cái trình duyệt nó có cái ổ khóa đó là nó đang xài giao thức SSL. Đúng rồi, mấy cái web mà bạn lên mình thấy có ổ khóa, thấy không? Là nó đang xài thực toán gì? Nó đang xài cái giao thức SSL, và thực toán SSL là nó đang xài cái thực toán mã hóa này. Nó đang xài thực toán mã hóa asymmetric này nè để nó mã hóa ha. Hoặc là thực toán BGP, thực toán BGP để mã hóa file hay là mã hóa mail. Thường là nó dùng để mã hóa file hay mã hóa mail. Rồi public key mà cộng private key thì nó sẽ ra được bảo mật không bạn? Khóa công khai với khóa riêng. Mà có hai cái này thì đồng nghĩa với việc là bạn có bảo mật, dữ liệu bạn sẽ được bảo mật. Làm ngược lại nha, nếu nó lấy private key mà nó cộng với public key thì nó ra được cái phần gì? Xác thực. Tức là nếu mà làm ngược lại thì cái này chính là xác thực, còn cái này chính là gì bạn? Bảo mật. Rồi vậy Ellipse
ví dụ elite nó có một cái bằng không bạn. Rồi vậy giờ elite sẽ có gì bạn, sẽ có một cái private key không bạn, qua cái hàm mã hóa thì ra một cái cipher text không bạn. Tức là dữ liệu của elite nha, dữ liệu về thông tin bằng cấp của elite sẽ được mã hóa kèm theo cái key bí mật của ai bạn, của elite, thì ra được cái cipher text không bạn. Rồi bên đây Bob muốn sao bạn, muốn giải mã ra được thì Bob sẽ encrypt, nhưng mà ai đưa key qua bạn, elite đưa key qua không bạn, nhưng mà elite đưa key gì qua bạn, public key nha. Bên đây là dùng private key để mã, nhưng bên đây là elite nó gửi cho mình public key qua để mình giải mã lại không bạn, phải không? Thì ra lại được cái gì, cái thông tin về bằng cấp của elite, được không bạn? Vậy là mình cũng thể dùng private key và public key để mình xác thực cái dữ liệu không bạn. Rồi bây giờ nè, elite có một cái văn bản không bạn, đối với thực toán mã hóa bắt đối xứng nha, thì elite có một cái văn bản chỗ này, muốn mã hóa thì lấy cái key của ai bạn, lấy cái key của Bob hay là key của elite tạo ra cái khóa bí mật của ai, của Bob phải không? Mã hóa thì ra cipher text, rồi sau đó gửi cipher text này qua cho Bob không bạn. Bob dùng gì để giải mã, Bob dùng private key để giải mã lại thì ra được văn bản ban đầu. Thì cái kỹ thuật này gọi là gì, mã hóa gì bạn, bắt đối xứng phải không? Rồi thì đối với thực toán mã hóa này thì có thể dùng thực toán băm để băm, phải không? Rồi giờ elite sẽ băm cái dữ liệu của mình ra, băm dữ liệu của mình ra ha, rồi sau đó là nhét cái key gì vô bạn, nhét cái key bí mật private key của elite vào, rồi đưa vô cái hàm gì để mã hóa thì ra được một cái giá trị hash được mã hóa không bạn, một cái giá trị hash được mã hóa. Rồi giá trị hash mã hóa này gửi qua cho Bob, Bob sẽ dùng cái gì để giải, Bob dùng cái public key của elite gửi qua phải không? Rồi và phải chạy một cái hàm decrypt để giải mã ra lại, làm sao ra được cái trị hash này giống cái trị hash ban đầu, phải không bạn? Thì đây là cái thực toán mà nó sử dụng cái thực toán mã hóa gì, mã hóa bắt đối xứng thôi nó làm ha. Thay vì nó mã hóa thì nó có thể băm phải không bạn, và đồng thời băm thì kèm theo gì nữa, kèm theo cái key nữa phải không bạn? Rồi vậy đối với thực toán DH thì có thể lên tới nhiêu bit bạn, 3072 bit luôn không, và 4096 bit ha. Rồi còn chữ ký điện tử thường thì nó có hai chữ ha, đó là DSS và DSA, thì thường nó lên tới như vậy 1024 bit ha. Còn thực toán RSA thì nó lên tới 2048 bit ha. Còn thực toán Igaman này đó thì nó lên tới là nhiêu, 1024 bit phải không bạn? Rồi chữ ký số giờ là sử dụng rất là nhiều phải không bạn? Mục tiêu là dùng để xác thực cái chữ ký của mình thôi. Và chữ ký số thì có thể thay đổi được không bạn? Chữ ký số thì không thể thay đổi ha, và không thể tái sử dụng được phải không bạn? Và không thể thối thác được, có nghĩa là ký xong là xác thực là mình ký, không có chối được phải không bạn? Vì chữ ký này nó xác thực ra cái định danh của mình, do đó mình không thể thối thác được ha. Thì mục tiêu của cái chữ ký số là để cung cấp cái việc đảm bảo về cái mã phải không bạn? Và cái mã xác thực này nó có nguồn gốc từ đâu, ví dụ tôi ký là xuất phát từ tôi phải không bạn, có nguồn gốc từ đâu ha. Và cái mã này nó có sửa đổi được không bạn? Nó không được sửa đổi ha, không sửa đổi được. Rồi và mình không thể phủ nhận phải không bạn, vì tôi đã ký rồi thì đã xác thực chữ ký của tôi rồi thì tôi không có chối được nha. Đó là cái chữ ký. Rồi vậy chữ ký điện tử thì hầu hết những cái bằng của mình á, những cái bằng cấp mà mình thi quốc tế bây giờ á, là hầu như nó sẽ xài chữ ký gì bạn? Chữ ký này là chữ ký gì bạn? Chữ ký điện tử ha. Thì đây là chữ ký điện tử nè, phải không? Và chữ ký điện tử cũng có thể có cái ngày hết hạn phải không bạn? Thì hầu như là bạn học xong là nó sẽ cấp cho bạn một cái bằng như vậy, phải không? Lên mạng học xong cái thi cái là cấp cho bạn cái bằng và có chữ ký điện tử luôn. Và sau này truy chữ ký nó lại thì sẽ biết là cái tổ chức nào nó cấp cho mình. Do đó là cái việc mà chữ ký điện tử là nó cũng sẽ áp dụng rất là nhiều trong cái việc là xác minh là cái bằng cấp của mình ha. Rồi nó sẽ có cái chữ ký điện tử chỗ này. Rồi vậy làm sao biết được cái chữ ký điện tử? Khi Bob gửi dữ liệu của Bob sẽ được băm ra thành một cái giá trị hash không bạn? Bob sẽ đưa cái private key vào để mã hóa dữ liệu thì ra một cái giá trị hash chỗ này. Thì đây là chữ ký điện tử của mình nè. Rồi vậy giờ làm sao biết cái chữ ký này? Mình phải gửi chữ ký này tra lại chứ.
Vậy là khi mình gửi chữ ký mình tra lại, nó phải dùng lại public key của Bob. Bên đây là dùng private key của Bob để mã, thì bên đây mình muốn biết lại được cái chữ ký này có phải là của Bob không, mình phải dùng cái public key của Bob, mình hash lại làm sao cái giá trị hash này nó giống cái giá trị bên đây ha. Thì đó mình sẽ verify được cái chữ ký này là chính là chữ ký của ai, của Bob. Thì đối với chữ ký điện tử thì cái không gian khóa nó là như bạn, như bit 2048 bit. Thực toán này là toán RSA, thực toán RSA là viết tắt của 3 nhà bác học này nè. Thực toán này ra đời năm 1994. Rồi ở đây mình có khóa công khai là public key. Rồi thì Elite này muốn có được cái bằng lái xe phải không bạn, thì phải lên đây thi phải không bạn, lên đây thi thì ở đây nó sẽ cấp cái bằng cho Elite phải không bạn, có cái chữ ký điện tử trên đây phải không. Vậy giờ muốn tra lại thì sau này mình phải lên đây mình tra lại phải không bạn, mình lên tra lại ha. Thì chữ ký này do cái nơi mà cấp bằng này nó đã cấp, thì đó mình xác định chữ ký này là hợp lệ phải không bạn. Nói chung phải có một cái thằng nào đó nó là một cái thằng trung gian nó cấp bằng cho mình phải không bạn, nó sẽ có một cái cơ sở liệu. Mình hình dung á là khi một thằng nào đó mà nó cấp cho mình cái chứng chỉ, thì thường cái thông tin về việc cấp chứng chỉ của nó cho mình á là nó sẽ luôn vào một cái database ha. Vậy sau này á mình muốn tra lại thì mình sẽ lên chỗ cái thằng CA này nè, những cái nơi cấp chứng chỉ nó gọi là CA, thì sau này mình sẽ học cách mình cài một cái máy chủ CA như nào ha, để mình cấp chứng chỉ cho người ta. Rồi vậy là mình muốn biết là chứng chỉ của người ta có giả hay không, thì mình sẽ lên cái nơi cấp á, mình tra lại trong cái database của cái việc cấp chứng chỉ á, nếu mà có thì mình sẽ xác thực cái chứng chỉ đó là chứng chỉ gì, chứng chỉ thực phải không bạn. Thì thường thì sau này nó sẽ có những cái cơ quan cấp chứng chỉ ha, thì những cái cơ quan cấp chứng chỉ nó gọi là cơ quan CA hay là Certificate Authority, đó là những cái cơ quan dùng để cấp chứng chỉ. Thì những cái web server sau này sẽ được cấp chứng chỉ nè, những cái mail server sau này cũng sẽ được cấp chứng chỉ ha, hay là những kết nối VPN, thì những cái kết nối VPN của mình thì sau này cũng phải có chứng chỉ để nó kết nối VPN. Thường thì cái chứng chỉ số mình do một cái thằng nào đó nó cấp cho mình, và mình muốn verify được, mình phải lên cái nhà cung cấp á, mình tra lại cái chữ ký của mình ha. Nếu mà cái giá trị mình tra trên cái thằng mà nó cấp cho mình chứng chỉ á, mình nó trùng với cái chứng chỉ trên cái bằng của người ta á, có nghĩa là sao bạn, cái bằng này á nó không phải là giả phải không, đó là thật chứ gì. Để cấp chứng chỉ thì thường nó có một cái root CA. Rồi thì root CA thì nó những cái thằng con hơn nữa, thằng này thằng root, nhưng mà những thằng này nó gọi là supported CA, tức là những thằng phụ. Và thường cái cơ chế cấp chứng chỉ là nó tổ chức theo dạng là phân cấp. Tại sao nó phải tổ chức theo dạng phân cấp này bạn, tại sao những cơ quan cấp chứng chỉ là nó phải tổ chức theo dạng phân cấp này. Thằng này là root, còn những thằng này là những cái thằng supported, tức là những thằng phụ của con này. Tại sao nó phải tổ chức theo dạng phân cấp này, mình có nào đi công chứng không? Về công chứng ai cũng đổ ra quận nhất công chứng hết thì chờ lâu không bạn, rất là lâu. Giờ những thằng phường cũng có thể công chứng được vậy. Rồi thì những thằng này chính là gì, phụ cho này làm thôi. Thay vì lên đây xin chứng chỉ thì có thể lên những thằng con của này nữa để xin chứng chỉ cũng được thôi không bạn, để cho việc cấp chứng chỉ nó nhanh. Chứ giờ đổ dồn lên đây mà xin hết thì thằng này nó quá tải hay sao, đâu đủ thời gian nó cấp chứng chỉ cho mình, thì có thể lên mấy này cấp cũng được. Rồi thì đây là cái cơ chế mà cái cách thức để người ta cấp chứng chỉ thôi. Thì thường là nó sẽ có những server và nó phân cấp vậy nè, để nó cấp chứng chỉ cho mình ha. Rồi và sau này mình sẽ xây dựng ra những cái con CA ha, để mình cấp chứng chỉ cho người ta phải không bạn. Khi mình cấp một cái chứng chỉ này phải không bạn, cái con này nó sẽ cấp chứng chỉ cho mình. Làm sao mình xác định là cái chứng chỉ này là do con này cấp, thì mình phải tra cái chứng chỉ này lại trên con này phải không, tại này cấp mà, thì thông tin chứng chỉ của nó sẽ luôn trên con này. Còn nếu mình muốn xin chứng chỉ của nó thì mình phải đăng ký không bạn. Thường thì chứng chỉ này sau này mình phải gì bạn, nếu mình muốn có một chứng chỉ thì mình phải làm gì. Nếu mình muốn có một cái chứng chỉ cho cái web mình mà vô có tổ khóa, mình phải là gì, mình phải mua. Đó thì sau này nó sẽ có những cái con CA ha, những cái con CA này sẽ cấp chứng chỉ cho ai bạn, cho người muốn đăng ký nó thôi. Dù mình muốn có chứng chỉ thì mình lên mình xin thì nó cấp cho mình thôi.